Ở bên Úc hiện tại thì có nhiều phương pháp điều trị khác nhau cho trẻ nhỏ, trẻ mà đến trường rồi và cho người lớn. And the reason why those treatment programs are different are because as a person gets older, the stuttering is more entrenched. It's harder to make it, to control it. Yeah? Cái lý do mà vì sao các phương pháp điều trị này khác nhau là tại vì theo thời gian khi mà mình lớn lên, mình trưởng thành đó, thì cái ảnh hưởng của máy lắp nó sẽ khó thay đổi hơn. And as in Australia, what we've learned from some research is as people who stutter get older, over that time they've also had to deal with the stuttering. And sometimes they can have lots of negative thoughts about their talking as well as the stutters. Yeah. Và nghiên cứu cho thấy là khi mà người nói lắp có tuổi trường già đi thì cái ngoại trừ ảnh hưởng của lời nói thì còn có những cái suy nghĩ hay là cảm xúc tiêu cực. Yeah. So some people can get very frustrated by their stuttering. Some people can not talk very much because they don't like other people to see them stuttering, and it changes sometimes how they feel about their communication. Yeah. Một số người sẽ cảm thấy là bực tức hay là thất vọng. Một số người thì không muốn nói nhiều bởi vì không muốn người khác thấy là mình nói gấp. Và cái điều này có thể thay đổi lúc này lúc khác nữa. Particularly for older people who are stuttering, like adults. Yeah. Đặc biệt là khi mà người nói lắp đó đã là người trưởng thành rồi. Whereas when young children are stuttering, it doesn't tend to bother them very much, and they don't care. Yeah. So the treatments are very different. Trong khi đối với trẻ con thì cái việc mà nó lắp nó không có ảnh hưởng gì đến cái tâm trạng của nó không có quan tâm tới, cho nên là phương pháp điều trị cho trẻ con thì khác so với người lớn. Except the treatments that we have for young children are much more effective at getting rid of the stuttering. Yeah. Cái phương pháp điều trị cho trẻ con thì dường như là nó có hiệu quả, có thể chữa dứt điểm, nó chữa khỏi được. Whereas the treatments that we have at the moment for older people who stutter, like you, for adults, the treatments don't get rid of the stuttering. They teach you a technique to help you control the stuttering. Yeah. Còn phương pháp điều trị cho người lớn hiện tại thì không phải là chữa hết, không phải là chữa dứt điểm mà chỉ làm cái kỹ thuật để giúp mình có thể kiểm soát được. Yeah. With stuttering in adults, the evidence for treatment in Australia is for focusing on two different parts of communication. Đối với điều trị cho người lớn mà những cái chứng cứ hiện tại ở bên Úc cho thấy là phải hướng đến hai cái thành phần chính. And the first thing that we focus on is teaching you techniques to control the stutters. Yeah. Phần thứ nhất đó là sẽ hướng dẫn những kỹ thuật để giúp cho mình kiểm soát được lời nói, kiểm soát được cái lời nói mình nói. Yeah. Do you remember the techniques that we've learned? Vậy thì một số bạn ở đây có biết rồi thì có nhớ cái điều đó là gì không? Yeah. We're going to practice those again this afternoon. Cái nữa thì mấy bạn sẽ phải tập lại nhé. The second type of treatment that we need to sometimes use is also more a psychological treatment. Yeah. Và cái phần thứ hai thì hướng về cái khía cạnh tâm lý hơn. It's called cognitive behavior therapy. Mình còn gọi là cái liệu pháp nhận thức hành vi. And there's some evidence to suggest that that type of therapy helps you think about your speech in a different way and your communication in a more positive way instead of in a negative way. Vì các nghiên cứu cho thấy là cái liệu pháp này sẽ giúp cho mình nó thay đổi cách suy nghĩ, mình nghĩ một cách khác đi về cái việc mình nói lắp hay là về những ảnh hưởng của nói lắp. The research tells us that if we do cognitive behavior therapy on its own, it won't change the stuttering behaviors. Yeah?
Và nghiên cứu cũng cho thấy là riêng cái liệu pháp nhận thức hành vi thôi thì nó thực sự là không có thay đổi được cái lời nói gốc của mình. But if we do the cognitive behavior therapy with the other treatment, where we teach you a technique to control your stutters, then it has a better long-term outcome. Mà nghiên cứu cho thấy là mình phải phối hợp cả hai cái, vừa là liệu pháp nhận thức hành vi, vừa là tập nói luôn, tập kiểm soát lời nói thì cái hiệu quả của mình sẽ tốt hơn, về lâu dài hơn. Yeah. So what we tend to do when we start treatment is focus on teaching the techniques that help you control the stuttering. Vì vậy thông thường khi mà mới bắt đầu điều trị thì sẽ là dạy kỹ thuật kiểm soát lời nói trước. Yeah. And so initially we change the way you're talking so that instead of stuttering, you talk in a different way. Để có thể thay đổi cái cách mà mình nói, thay vì nói lắp thì mình sẽ nói làm sao để cho không bị lắp. Yeah. And then we make that way of talking sound as normal as we can. Yeah. Và mình sẽ làm cho cái kỹ thuật mới này nó nghe càng tự nhiên càng tốt. Yeah. It can be a very, very effective treatment, but you need to keep practicing and you need to keep using that speech pattern for it to help you control your stuttering all the time. Cái cách này có thể là rất có hiệu quả với điều kiện là mình phải luôn luôn luyện tập và luôn luôn áp dụng cái cách này. Does that make sense? Mọi người có gì khó hiểu không? Do you have any questions? Có câu hỏi gì không? Anh có câu hỏi. Ví dụ mấy cái âm mà âm vọng thôi nó khó cho nó bật mà nó khó buông rồi đó. He noticed that he has most difficulty with the plosive sounds. Yes, yeah. And so what we would need to do is in a booster or in a follow-up of the treatment is focus on how we can use one of those techniques to change that plosive sound. Yeah. Như vậy thì trong những cái buổi mà tập duy trì cái tập mà giống như là củng cố thì sẽ tìm ra cái cách nào để mà có thể cải thiện được cái việc phát âm những bậc đó không nổ. Did you meet Mr. John Staples when he came here? Some of them. Some of them. Hôm trước có một bác ở bên Úc quay bác John á, thì trong đây có ai gặp bác nào Nhật không? Yes. No. Nhật and vàng. Some of them. Yeah. He's been using that treatment technique for a very long time. Yeah. Và bác đã học và sử dụng cái cách nói này là một thời gian rất là dài. 40 years? 40 năm. Yeah. But he will tell you that the way he controls his stuttering is by using the technique and practicing all the time. Very intensive. Và bác sẽ nói cho mình đó là cái cách mà bác có thể kiểm soát được lời nói của bác là phải thực hành và áp dụng cái kỹ thuật này một cách rất là tích cực, cường độ cao luôn. Some of the patients that come into the university clinic where I work, they tend to sometimes do 2, maybe 3 treatment programs over about 3 or 4 years. Một số người mà đến điều trị ở phòng khám ở trường của cô thì một số người là phải tham gia điều trị là 2 đến 3 đợt trong vòng cách nhau vài năm. And after they've been using and practicing and they've been through a couple of treatment programs, they tend to have better control over their speech. Và sau khi mà họ đã thực hành nhiều và sử dụng nhiều để học cách kiểm soát nhiều tới luôn nhiều lần thì theo thời gian, theo vài năm sau họ sẽ thành thục. Mr. John would tell you that he thinks it's important for a treatment program to go for 2 or 3 weeks. Very intensive. Ý kiến của bác John nó có nghĩa là mình cần phải luyện tập cường độ cao tích cực trong vòng 2 đến 3 tuần. Yeah.
There is some research though that shows that you can achieve the same outcome in just 1 or 2 days. Yeah. Cũng có nghiên cứu cho thấy mình có thể đạt được kết quả tương tự trong vòng 2 ngày. However, if you do a treatment program that's just for 1 or 2 days, it means you need to do a lot more practice outside the clinic. Với điều kiện là mình tham gia điều trị 2 ngày mà mình phải tiếp tục tập luyện rất là nhiều trong ngoài lúc mình ở trong cái phòng khám để mà điều trị. And one of the things that's really important is, and has been for Mr. John, is the support and practice that he's done with Speak Easy Australia, which is the same as Eco Vietnam. Và điều quan trọng là tại vì trước đây là bác đã tham gia tập luyện cùng với nhóm Speak Easy của Úc đó, thì cũng là giống như nhóm Eco của mình ở đây. Yeah. So we will address your question when we do a booster this afternoon. Tại vì trước đây là Vàng đã tham gia cái buổi điều trị tăng cường cường độ cao trong vòng 2 ngày rồi. Hôm nay sẽ là một buổi tái khám và sẽ tìm câu trả lời cho câu hỏi của Vàng ngày hôm nay. Yeah. Does anyone else have any questions? Còn câu hỏi nào khác không? Anyone, can I try some cake? Ngon.